Xin chào các em, chào mừng các em đến với Loigiaihay.com. Hôm nay, cô và các em hãy cùng nhau hoàn thành các bài tập trong Getting Started, The Central Sector of the Imperial Citadel of Thăng Long, trang 30-31, sách giáo khoa tiếng Anh lớp 11 chương trình mới. Ở trong bài 8, Our World Heritage Site, chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu các vấn đề sau. This unit includes language, vocabulary, words and phrases related to the World Heritage Sites in Vietnam. Bài học này sẽ bao gồm ngôn ngữ, từ vựng, từ và các cụm từ có liên quan đến các di sản thiên nhiên thế giới ở Việt Nam, pronunciation, intonation, choice questions, phát âm, ngữ điệu, câu hỏi lựa chọn, grammar, participle and true infinitive clauses, ngữ pháp, những cái mệnh đề sử dụng phân từ và chu vấp. Skills. Reading for general ideas and specific information in an article about Hạ Long Bay and its attractions. Đọc, hiểu ý chung và thông tin chi tiết trong một bài báo về Vịnh Hạ Long và những cái điều thu hút của Vịnh Hạ Long. Making suggestions about places to visit in the complex of Huế monuments. Đưa ra những đề xuất, đề nghị về những nơi tham quan ở trong khu phức hợp Lăng Tẩm, Huế. Listening for specific information in a radio program about Phong Nha Kẻ Bàng National Park. Lắng nghe những thông tin chi tiết trong một chương trình radio về vườn quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng. Writing an essay about the reasons why Chang'an Scenic Landscapes Complex was recognized as a World Heritage Site. Viết một bài văn đưa ra những lý do vì sao khu phức hợp phong cảnh Tràng An được đánh giá, được công nhận như là di sản thiên nhiên thế giới. Communication and culture, giao tiếp và văn hóa. Discussion about where to go in a field trip, bàn luận chuyến đi thực địa sẽ đến đâu. Taj Mahal, a World Heritage Site in India. Taj Mahal, một di sản thế giới ở Ấn Độ. Bây giờ chúng ta hãy cùng nhau làm bài 1. 1. Listen and read. Lắng nghe và đọc. Unit 8. Our World Heritage Sites. Getting started. Activity 1. Listen and read. Hi Dan, have you planned your city tour? Not yet. What would you recommend? Do you like to see the nightlife? Not really. I just want to go sightseeing around the city. How about visiting the central sector of the Imperial Citadel of Thăng Long? What's so special about it? It's one of the 8 UNESCO World Heritage Sites in Vietnam. How exciting. What exactly is it? Tell me more about it. It's a cultural complex comprising royal palaces and monuments. Is it still intact or in ruins? Well, most of the citadel, first built during the Lý dynasty in the 11th century, and then expanded by subsequent dynasties, was demolished in the early 20th century. What a pity. Which part of the citadel can we see now? Well, the only structure to remain intact is the flag tower of Hanoi, built in 1812 during the Nguyen dynasty. We can also see the stone dragons of Kinh Thiên Palace and relics associated with many Vietnamese royal families, discovered during archaeological excavations. Sounds great. When shall we go there? Do you prefer a weekday or the weekend? The weekend suits me better. Shall we go there this Sunday? Sure. See you on Sunday morning then. I'll pick you up at 7. Thank you, Nam. I'll wait for you. You're welcome. Bây giờ chúng ta sẽ cùng đọc lại và dịch nghĩa từng câu. Nam. Hi Dan, have you planned your city tour? Chào Dan, bạn đã lên kế hoạch tham quan thành phố chưa? Dan. Not yet. What would you recommend?
Chưa, bạn khuyên mình nên đi thăm nơi nào? Nam, do you like to see the light night? Bạn có thích ngắm cảnh phố xá về đêm không? Dan, not really. I just want to go sightseeing around the city. Thực sự cũng không hẳn. Tớ chỉ muốn đi vòng quanh phố phường. Nam, how about visiting the central sector of the Imperial Citadel of Thăng Long? Chúng mình đi thăm khu trung tâm Hoàng thành Thăng Long nhé. Dan, what's so special about it? Có gì đặc biệt ở chỗ đó? Nam, it's one of the 8 UNESCO World Heritage Sites in Vietnam. Đó là một trong 8 địa danh được UNESCO công nhận là di sản thế giới. Dan, how exciting! What exactly it is? Tell me more about it. Thú vị thật, chính xác. Thì nó là gì? Nói thêm cho tớ biết đi. Nam, it's a cultural complex comprising royal places and monuments. Đó là một quần thể văn hóa bao gồm các cung điện hoàng gia, đền đài và miếu mạo. Dan, is it still intact or in ruins? Nó còn nguyên vẹn hay đã bị hư hại rồi? Nam, well, most of the citadel first built during the Li dynasty in the 11th century and then expanded by subsequent dynasties, was demolished in the early 20th centuries. Phần lớn hoàng thành đầu tiên được xây dựng vào dưới triều đại Lý trong thế kỷ thứ 11, sau đó thì được mở rộng vào các triều đại sau và đã bị phá hủy vào đầu thế kỷ 20. Then, what a pity. Which parts of the citadels can we see now? Tiếc thật, thế bây giờ chúng ta có thể tham quan phần nào của hoàng thành? Nam, well, the only structure to remain intact is the Flag Tower of Hanoi built in 1812 during the Nguyen dynasty. We can also see the stone dragons of King Thiên Palace and relics associated with many Vietnamese royal families discovered during archaeological excavations. Thì công trình kiến trúc còn giữ nguyên vẹn bây giờ chính là cột cờ Hà Nội được xây dựng vào năm 1812 dưới thời Nguyễn. Chúng ta cũng có thể ngắm các con rồng đá ở Điện Kinh Thiên và nhiều di tích có liên quan đến các gia đình hoàng gia, các gia đình hoàng tộc ở Việt Nam được khám phá ở trong những quần thể khai quật. Dan, sounds great. When shall we go there? Nghe tuyệt đấy. Khi nào thì chúng ta sẽ đến đó? Nam, do you prefer a weekday or weekend? Cậu thích đi vào ngày thường hay cuối tuần? Dan, the weekend suits me better. Shall we go there this Sunday? Cuối tuần thì phù hợp với tớ hơn. Chúng ta đến đó vào Chủ nhật tuần này nhé. Nam, sure. See you on Sunday morning then. I'll pick you up at 7. Chắc chắn rồi. Vậy thì hẹn gặp cậu vào sáng thứ Bảy. Tớ sẽ đón cậu lúc 7 giờ. Dan, thank you Nam. I'll wait for you. Cảm ơn Nam. Tớ sẽ đợi cậu. Nam, you are welcome. Không có gì. Exercise number 2. Read the conversation again. Are the following sentences true or false? Explain your choice. Chúng ta sẽ đọc lại đoạn hội thoại vừa rồi và sẽ xem những câu dưới đây là đúng hay sai và giải thích lựa chọn của các bạn. 1. Dan wants to see the city light life. Dan muốn nhìn thấy thành phố về đêm. Các bạn thấy rằng đây là một câu false bởi vì Dan có trả lời
Khi Nam hỏi Do you want to see the nightlife? Thì Dan trả lời rằng Not really. I just want to go sightseeing around the city. Sang câu thứ 2. Nam suggests visiting the central sector of the Imperial Citadel of Thăng Long. Nam đề xuất đi thăm trung tâm hoàng thành Thăng Long. Đây là to, bởi vì Nam có hỏi rằng, có đề xuất rằng How about visiting the central sector of the Imperial Citadel of Thăng Long? Chuyển sang câu 3. The central sector of the Imperial Citadel of Thăng Long remains intact. Cái trung tâm hoàng thành Thăng Long thì vẫn còn nguyên vẹn. Các bạn thấy rằng đây là câu false, vì ở đây khi Dan hỏi Is it still intact or in ruins? Nam trả lời rằng Most of the citadel was demolished in early 20th century. Four, visitors can see the flag tower of Hanoi and stone dragons at Kinh Thiên Palace. Ở đây các bạn thấy rằng khi Dan có hỏi rằng Which parts of the citadels can we see now? Thì Nam có trả lời rằng The only structure to remain intact is the flag tower of Hanoi. And we can also see the stone dragons of Kinh Thiên Palace. Vậy đáp án sẽ là true. 5. Dan and Nam will visit the Thăng Long Imperial Citadel at the weekend. Dan và Nam sẽ thăm Hoàng thành Thăng Long vào cuối tuần. Ở đây họ hẹn nhau vào Sunday morning at 7. Do vậy, file sẽ là true. Tiếp theo, chúng ta chuyển sang bài 3. 3. Match the words in the conversation with the appropriate definitions. Nối các từ ở trong đoạn hội thoại với định nghĩa phù hợp. Ở đây chúng ta có 6 từ. 1. Heritage, có nghĩa là di sản. 2. Complex, phức hợp. 3. Intact, nguyên vẹn. 4. Dynasty, triều đại. 5. Relic, di tích. 6. Excavation, khai quật. Chúng ta sẽ cùng nối với cột thứ 2 sao cho phù hợp về nghĩa. A. An object, a tradition, etc. from the past that still exists today. Một vật hay là một truyền thống từ quá khứ mà vẫn còn tồn tại đến ngày nay. Từ phù hợp chính là relic, di tích. B. Traditions, art, buildings, and cultural achievements of a country that have existed for a long time and have great importance for the country. Truyền thống, nghệ thuật, tòa nhà, những cái thành tựu văn hóa của một đất nước tồn tại ở trong một khoảng thời gian dài và có tầm quan trọng đối với quốc gia. Ở đây chúng ta sẽ nối với heritage, di sản. C. The activity of digging in the ground to uncover buildings or objects from the past. Hoạt động đào trong lòng đất để khám phá ra những tòa nhà hoặc là những cái vật từ trong quá khứ. Ở đây chúng ta sẽ nối với
Seek, excavation, khai quật. D. A group of connected things, especially buildings designed for a particular purpose. Một nhóm những vật có liên quan, đặc biệt là các tòa nhà được thiết kế cho một mục đích cụ thể. Từ phù hợp chính là 2. Complex, khu phức hợp. Tiếp theo, E. Complete, not damaged, hoàn toàn, không bị hư hỏng. Chính là 3. Intact. A series of rulers who are from the same family. Có nghĩa là những người thống trị đến từ cùng một gia đình. Ở đây chúng ta sẽ nối F với for dynasty, triều đại. Tiếp theo, chúng ta chuyển sang bài 4. For, find the sentences in the conversation which have the same meaning as the following sentences. Tìm ở trong đoạn hội thoại những cái câu có cùng nghĩa với những câu sau. 1. It is a cultural complex that comprises royal places and monuments. Câu có cùng nghĩa với câu này ở trong đoạn hội thoại chính là It's a cultural complex comprising royal places and monuments. Two, most of the citadel which were built during the Li dynasty in the 11th century and then expanded by subsequent dynasties was demolished in the early 20th century. Hầu hết các thành trì được xây dựng trong thời Lý vào thế kỷ thứ 11, sau đó thì được mở rộng ở các triều đại tiếp theo và bị phá hủy vào đầu thế kỷ 20. Ở trong đoạn hội thoại, câu có cùng ý nghĩa chính là Most of the citadel first built during the Li dynasty in the 11th century and then expanded by subsequent dynasties was demolished in the early 20th century.
3. The only structure that is still intact is the Flag Tower of Hanoi. Cấu trúc duy nhất còn nguyên vẹn là cột cờ Hà Nội. Ở đây, trong đoạn hội thoại, câu có chung nghĩa chính là The only structure to remain intact is the Flag Tower of Hanoi. Work in pairs. Ask and answer the following questions. Làm việc theo cặp. Hỏi và trả lời những câu hỏi sau. 1. Have you ever visited the central sector of the Imperial Citadel of Thăng Long? Các bạn đã từng tham quan Hoàng thành Thăng Long chưa? 2. If yes, tell your partner about your visit. If no, would you like to visit it? Why not? Nếu có thì hãy nói với người bạn của mình về chuyến đi. Nếu không thì hãy nói là bạn có muốn du lịch, có muốn tham quan nó không? Tại sao có hay là tại sao không? Các bạn hãy trao đổi bàn luận với người bạn của mình. Sau đó thì có thể tham khảo câu trả lời mẫu của cô như sau. Yes, the central sector of the Imperial Citadel of Thăng Long is located at the heart of Hanoi capital at 18 Hoàng Diệu Street. It is an interesting archaeological area I have ever visited. I was really impressed with the Flag Tower of Hanoi, an old stone fortress, which is very popular with visitors. I was excited to see the relics on display here, such as bronze quarries, ceramics, and pottery. No, of course, I would like to visit the central sector of the Imperial Citadel of Thăng Long because I love to see old things. I have heard a lot of Thăng Long, Hanoi, so I love to know how the king of Lee dynasty built in Hanoi and the country. Là cô và các em đã hoàn thành các bài tập trong Getting Started Unit 8 sách giáo khoa tiếng Anh lớp 11 chương trình mới. Các em hãy truy cập vào trang Loigiaihay.com để xem chi tiết các bài giảng khác. Chúc các em học tập tốt và hẹn gặp lại trong các video bài giảng tiếp theo.